That's what I'm talking about. Wait! Okay, now, from the beginning. Hello everyone, welcome to the Nail Tip Show. I'm so excited and honored to speak to one of the manicurists that started all the, that how we got started in the nail industry, especially the Vietnamese American nail industry. And I'm at Vanna Gala in city of Anaheim, the Grove, and I'm about to speak to all lovely lady, Dusty, I'm sorry, I didn't get your last name. Butera. Butera. Long time ago. And she's gonna give us some insight of how this thing, all the first 20 ladies got started, right? So can you give us a little insight and give us some memories of how it all got started? Well, yes, I can, I think. I was a manicurist to Tippi Hedren, and we were talking one day, and she mentioned about the Vietnamese being up here, and how the men were doing well, but the women weren't doing quite as well. They weren't being taken care of as well as the gentlemen, and they needed something to do. And so we continued talking, and I said, you know, Tippi, I think I know what these girls can do. They can do nails. Now, why couldn't they do nails? I do nails. All the women in here do nails. And we got to talking about it, and then she called me one day and she said, Dusty, I've been talking with a lot of other people, and they think it's a wonderful idea. Do you want to get started? And I said, yes, I think I do. Let's go. Wow. So how long was the process to train all these first 20 ladies? Well, it was quite a process, and I didn't know how intense it was until much later on, actually, getting us up there. My husband went with me. He was a photographer, so he took a lot of wonderful pictures. And these women were so anxious and happy, so happy to get something to do. And when they saw what it was going to be, I don't think they could believe it. We're going to do what, and do what with paper on their nails? Yes, you are. And that started a journey. Look at the journey that it started. On behalf of all the first, second, and third, and so on, thank you so much for you have done. Seriously, it's Honey, my pleasure. Maybe I'll get to go to your country and meet some of your people there. I'd love it. Oh, they would love that. Yeah. So give me a head back. Was it difficult for them because of the language barrier? Was it a difficult situation for you to explain to them how to... Barrier with those ladies. They were so anxious and so delightful that every word I said, whether they understood it or not, we had no trouble, because they looked, they focused, and they wanted to learn, and they had a natural way of picking it up. It just seemed to come so natural to them. Maybe it was because they were women, and women, no matter where they're from, are interested in doing their nails, their hair, and their makeup. No, there was no problem with that at all, and they were so loving and kind to me that it was a wonder of my life. I'm 83 now, and I realize how much it's given me throughout my life, just in memories alone. What kind of nail service would you introduce to them? Like just plain manicure or other? Okay. Oh no, plain manicure was out then. All the stars and everybody in show business had long nails, but how do you get long nails? Yeah. And back then, you didn't have what we have today.
at all. So we were wrapping the nails with paper and doing all kinds of things that I thought, Fiberglass? no, it was with paper. Oh, wow. That was called the really Jew. back then. I mean, really back. Yes. Yes, really back then. And we wrapped the nails with paper and 100 coats of paint, and it took them an hour to do them. And the women walked out, and they just thought it was the most wonderful thing that had ever happened to them. How about that? Yes. Yes. It's not the same. Oh, definitely not. But it's all thanks to you. Okay, you know. I'm old enough that that's it. And of course, Tippy. Tippy is, we know, we're both sort of the same age. How long back then? How long were you a manicurist to her? I mean, you travel with her, you know, her work. Tippy, no, because most of her time a lot of her time was here, and no, and she came to me, and we just knew everything about each other. That's what you do with a manicurist, or you did back then. We are the therapists as well, right? Oh yeah, secrets. So when this idea on the camera, right, would you did you hesitate at all, or you just went in with it? Did I? Oh no! I thought it was the most wonderful idea. I couldn't believe that it was happening to me to get this opportunity to meet a whole different people. It would ever happen to me to do that. And then Tippy and I were nice friends, and we enjoyed every single minute of it. Wow. There's no words to describe. Again, thank you so much, Dusty. I know. Believe me, I know. All right. Cảm ơn các bạn đã theo dõi chương trình. Thank you so much, guys. Stay tuned, and we have more coverage coming soon. Bye, guys. And continue cái live coverage của cái Vienna Gala tại Anaheim, The Grove. Hôm nay em đứng kế bên cô tài tử Kieu Chinh. Em rất là run và mến cô rất là lâu rồi. I love your movie, cô. I can't, so excited to talk to cô. Cô ơi, cho em hỏi là đối với cô cái ngành nail có cái duyên cơ nào mà cái ngành nail mà cô gần gũi với cái ngành này, và trong gia đình cô có ai làm nail không? Dạ, thưa, qua câu hỏi đó làm cho tôi flashback lại 40 mấy năm về trước. Mình qua đây là 44 năm rồi, khoảng 44 năm về trước, khi mà 500 gia đình đầu tiên tới cái trại tị nạn gọi là Hope Village ở Sacramento, do cái cơ quan Food for the Hungry bảo trợ, và bà Tippi Hedren, bà tài tử trong phim The Birds của Hitchcock, lúc đó bà làm vice president cho cái hội đó để giúp cho những người di cư, thì chính bà cũng sponsor cho tôi sang nước Mỹ. Đó là cái lý do mà tôi có mặt tại Hope Village ngay từ những ngày đầu. Thì Hope Village nó không phải là một cái trại của chính phủ, nó là của tư nhân. Thế cho nên là cái trại nó không có tồn tại lâu được. Mọi người chỉ ở một cái như là một cái trạng tạm thời thôi mà. Rồi mọi người sẽ phải đi ra, tùy ai bảo trợ thì sẽ đi ra nhà thờ hay là bạn bè hay là ai đó thì sẽ phải đi ra. Cho nên rất nhiều gia đình lo lắng mà không biết mình đi ra lúc đó đời sống mới nó sẽ ra làm sao mình đi làm, hay là nhiều bà thì hồi trước là vợ sĩ quan hay là cái gì đó, thì cũng chưa có đi làm bao giờ, thì cũng rất là lo lắng. Thì bà Tippi, bạn tôi đó, thì bà cứ nói rằng là đàn bà Việt Nam sao khéo tay quá, nhẹ nhàng, khéo tay. Thì bà có cái idea là nếu mà mình kiếm một cái việc gì mà không cần phải nói tiếng Anh giỏi đó, thì có lẽ cái ngành nail là cái ngành tốt nhất. Mà bởi vì bà Tippi thì lại quen một cái người bạn là có cái trường dạy nail, có cô giáo làm nail, và bà Tippi cũng quen nhiều cái tiệm nail lớn ở Beverly Hills nữa. Thành ra bà có nói là nếu mà ai muốn đi vào ngành đó thì bà sẽ giới thiệu. Thì trong lúc đó thì là có vào khoảng 20 các chị volunteer đi vào. Thì cũng có chị nói tiếng Anh rất giỏi, nhưng cũng có những chị không nói được tiếng Anh. Thì lúc đó thì tôi là cái người luôn luôn sát cạnh Tippi. Thành ra tôi cũng đóng cái vai là làm thông dịch viên.
hoặc là điền vào những cái giấy tờ cho những người mà không thông thạo tiếng Anh. Thế thành ra tôi cũng là một cái nhân chứng ngay từ buổi đầu. Vâng, là 20 nhân vật, 20 vị theo ngành nail. Vâng. Thì vậy là cô chỉ giúp thôi chứ cô không có là người học nail hả cô? Tôi không có học nail. Tôi không học nail mà tôi không làm nghề nail bao giờ cả. Đấy. Nhưng mà tuy nhiên xin mở ngoặc ở đây nhé. Thì cách đây 2 năm đó thì tôi có làm brand ambassador cho công ty cho công ty nail CND. Vâng. Thế thành ra cũng được biết khá nhiều về ngành nail. Vâng. Thế mấy bạn bè làm ngành nail nhiều lắm. Thế vâng. Thành ra bây giờ mình trở lại cái vấn đề của Tippy. Thành ra 20 nhân vật đầu tiên đó, rồi dần dần kéo thêm bạn bè, người nhà, con cháu vào ngành nail, thì chúng ta không thể tưởng tượng được từ bước khởi đầu đó cho tới ngày nay 40 mấy năm sau, biết bao nhiêu người đã thành công trong ngành nail, phải không ạ? Theo những cái hiểu biết nhớ sơ sơ của tôi thôi đó, thì đã có trên 100.000 tiệm nail, vâng, trên 300.000 người involve vào những cái ngành làm chủ tiệm hoặc là làm nail hoặc là sản xuất về ngành nail. Và tổng cộng cái số income trên nước Mỹ đó về ngành nail đó thì Việt Nam mình chiếm trên 70%. Tức là rất lớn, rất thành công, rất lớn. Vâng. Đấy. Vậy thì mình nhìn lại cái lịch sử của ngành nail thì phải nhìn lại cái người mở đầu, cái người có cái công mà đã giúp 20 người đầu tiên. Đến nỗi mà báo chí Mỹ họ gọi bà ấy là Godmother của ngành nail. Thì hôm nay tôi rất là mừng là các anh các chị ở trong ngành nail một số đã tụ họp lại đây. Thứ nhất để mình nhắc lại những kỷ niệm cũ. Bây giờ thì thành công rồi, nhưng mà cũng nhắc lại những cái ngày đầu khó khăn, và cũng để gặp gỡ nhau. Đáng nhẽ rằng ngày hôm nay á, thì là trên nguyên tắc á, là bà Tippy sẽ có mặt tại đây. Vâng. Thế bà có hứa là bà sẽ tới, và chính bà cũng đã yêu cầu là tôi là cái người sẽ giới thiệu bà, bởi vì tôi biết ngay từ đầu. Thế nhưng mà chẳng may ra thì hôm nay mình thứ mấy, Chủ nhật phải? Chẳng may ra hôm sáng sớm thứ Sáu đó thì cô Melanie Griffith là con gái của bà, vâng, thì có báo cho tôi biết là cháy lớn ở cái vùng Ách Tân, thôi. Vâng, tức là cháy ở chung quanh chứ không phải cháy trong cái trại nhà và Tippy, nhưng mà cháy tất cả cái chung quanh cái vùng Ách Tân, và đường xá họ blockade, họ cấm lại hết rồi. Thành ra Tippy, Melanie phải khó khăn để mà di tản bà Tippy ra khỏi chỗ đó. Is she okay cô? Vâng, cảm ơn em cái câu hỏi đó. Vâng, thành tất cả mọi người đều concern là is she okay? Lên bao nhiêu người gọi điện thoại hỏi tôi là is she okay? Vâng, cảm ơn bề trên, và cũng cảm ơn cô Melanie là cũng đã lo lắng cho mẹ. Và Tippy thì ok, nhưng bà ta bị gọi là cái gì, rất là stress. Bởi vì như chúng ta biết, bà ta có cả một cái trại, biết bao nhiêu con sư tử, con beo. That's her love. Vâng, that's her love, that's her life. Thế mà she thì di tản dễ rồi, nhưng mà còn những con sư tử thì không phải là chuyện dễ mà di tản. Nó phải cần những cái người professional. Did she tell you that she's gonna be here today, là she có tới đây được không? Cho tới giờ phút này đó, thì cho tới đêm hôm qua đó thì tôi có hỏi Melanie có thể cố gắng bưng bà lại đây được không? Tại vì tất cả các anh chị em ở đây đó, họ đều mong muốn gặp bà, và họ cũng muốn là như là tặng một cái trophy hay là cái gì đó. Ban tổ chức cũng muốn như thế, cái nhớ ơn bà. Vâng, cái gift để nhớ ơn bà, như kỷ niệm. Đây là một cái lần coi như là hiếm có. Vâng, tất cả mọi người, nhất là các chị thành công trong ngành nail đều muốn gặp bà. Thì bà cũng rất muốn cái điều đó. Bà lớn tuổi rồi, bà rất muốn có một cái lần mà gặp gỡ đông như thế này. Thế nhưng mà theo như Melanie nói thì bà đang bị rất là stress, thành ra không biết có đến được. Cho tới giờ là tôi không biết. Nhưng Melanie có hứa là sẽ quay một cái video clip để bà có một ít lời nói trong cái video đó, nói với lại chúng ta, những người hiện diện đêm nay. Thì cái clip đó tối hôm qua thì Melanie đã gửi cho ban tổ chức cũng như đã gửi cho tôi. Có cái clip đó với cái lời nói của bà. Nhưng cho tới giờ phút này đó thì chính tôi cũng chưa được biết
tôi cứ năn nỉ Melanie là cố mang mẹ đi, cố càng mẹ đi. Ban tổ chức nói là đi được không cho biết, chúng tôi sẽ gửi limousine tới đón các thứ này nọ kia. Mà Melanie thì rất là protect mẹ, cứ sợ là mẹ đang bị stress quá đi, không muốn để cho bà ấy bị stress hơn đó. Nhưng mà thôi thì trước hết hãng cứ mong bề trên phù hộ cho sức khỏe của bà ok. Và xa hơn nữa, chúng ta mong là một cái sự surprise. Nếu bà tới last minute mà bà tới được thì đó là một cái điều rất tốt. Còn nếu bà không tới được thì bà chắc là cũng sẽ rất cảm động, rất sung sướng, bởi vì nghĩ rằng những cái người trong ngành nail, một số các quý vị trong 20 người đầu tiên cũng có mặt hôm nay, họ vẫn nhớ tới bà ấy, họ vẫn nghĩ tới bà ấy, thì đó là một cái điều tôi cho rằng là ấm cúng mà đẹp vô cùng. Cô có thể cho khán giả biết thêm là cái lúc mà cái thời buổi ban đầu á, 20 cô mà mới học cái ngành nail á, cái sự khó khăn cái đó học á là vừa không biết nghề, không có tay nghề, không có tiếng Anh, rồi có cái sự khó khăn gì mà cho những người đó đã vượt qua những sự khó khăn đó mà lấy được bằng nail mà làm được tới ngày hôm nay. Thật sự ra Kieu Trinh không phải là người trả lời câu hỏi đó, tại vì tôi không có phải là cái người đi học. Thế nhưng mà theo những cái câu chuyện kể lại của các bà bạn đây, thì các bà cũng có những bà cũng gặp khó khăn là vấn đề sinh ngữ cản trở và cũng chưa đi làm bao giờ. Nhiều khi các bà ở Sài Gòn thì các bà cũng là phu nhân của các vị sĩ quan, cũng có người hầu, người đưa, người đón, cũng chưa có đi làm bao giờ. Bây giờ mà làm nail, nhưng mà thật sự ra không phải là trong giới làm nail mà gần như là trên triệu người di cư, tất cả chúng ta đều trải qua những khó khăn trong lúc đầu. Tùy ngành nghề nào cũng vậy. Từ những người làm thợ mộc, thợ nề cho tới những cô thầy cô giáo, cho tới bác sĩ, kỹ sư, phải không ạ? Đều sang đây đều gặp khó khăn, nhưng mà vì cái sự thay đổi của đời sống, vì cái sự về gia đình, thành ra mọi người phải cố gắng thôi. Thành ra qua những cái sự cố gắng đó mà rất mừng là như chúng ta thấy ngày hôm nay cái sự thành công của ngành nail, thì là cũng nhân đây cũng xin tỏ lời cảm ơn bà Tippy, là godmother của ngành nail. Vâng, riêng tôi cũng xin cảm ơn Tippy, bởi vì chính bà đã giúp tôi sponsor tôi để đi vào đất nước này. Vâng, thành ra bà là một cái người nổi tiếng, không phải là với nước Mỹ thì bà là nổi tiếng là một tài tử trong cuốn phim nổi tiếng của Hitchcock, The Birds, và bà cũng là một người nổi tiếng là nuôi súc vật. Vâng, nhưng mà đối với lại chúng ta những người Việt Nam, và đặc biệt là với tôi, thì tôi thấy là bà có cái tấm lòng lớn, có trái tim lớn, là bà đã mở rộng vòng tay và trái tim đón tiếp chúng ta, những người mà lúc đầu gặp khó khăn. Ngoài ra ít người biết được là trong cái thời gian 1980 đó, khi boat people bắt đầu đó, thì chính bà là cái người đi ra Biển Đông. Vâng, bà đã xuống tàu đi ra Biển Đông để giúp những cái người boat people. Lẽ nhiên là bà không vớt người ta lên được, bởi vì đâu có quyền hành gì mà vớt người ta bưng vào nước Mỹ được. Nhưng bà đã giúp bằng cách là khi gặp những cái thuyền linh đinh trên biển cả đó, thì bà tiếp tế thức ăn, nước uống. Vâng, mà chính bà linh đinh trên biển để mà làm cái chuyện đó. Ít người biết lắm. Nhưng mà tại vì tôi rất thân với bà, cho nên rằng là tôi được hiểu hết tất cả những câu chuyện như thế. Và bà là cái người làm việc mà gần như là chỉ biết làm thôi, không bao giờ chờ đợi một lời cảm ơn nào cả. Vâng, thành ra cái ngày hôm nay đó là cái ngày ý nghĩa vô cùng. Tôi cảm ơn ban tổ chức. Tôi cảm ơn ban tổ chức cũng phải hy sinh nhiều để mà đứng ra làm cái chuyện nó không phải là dễ. Và không phải là dễ, mà nhất là những người không phải là những người chuyên môn làm show, không phải họ làm show vì một cái vụ lợi nào cả, là vì cái tấm lòng, vì cái sự cố gắng để muốn đưa lại một cái cảm ơn cho cái người mà đã dẫn dắt cho cái ngành này. Mới bữa nay mình nổi tiếng, đã có tới trên 300.000 người đi vào cái ngành này, thì đó là một cái điều mà xin gửi lời chúc mừng. Và con cũng cảm ơn cô rất nhiều, và cũng mong cô Tippy Hedren sẽ được có cơ hội để tới gần gũi với khán giả nhiều hơn. Vâng, mình cũng mong như vậy, bởi vì rất nhiều người quý mến bà Tippy thì cũng rất mong như vậy. Dạ, vâng. Cảm ơn. That's what I'm talking about.
Wait! Okay, now, from the beginning.